Chào các bạn, hôm nay mình ốp gạch đá ở chùa Ông. Ở đây mình ốp gạch không có ron, ốp khít sát với nhau thành một mảng tường đá. Và sau đây là quá trình mình ốp gạch đá chùa Ông. Video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.